Một tiếng nổ to tướng lập tức phát ra, khi gạch đá bị chém ra rơi xuống thì từ trong đám khói bụi dần hiện ra một bóng người quen khiến Đoạn Lãng mặt mày biến sắc. A, là ngươi à, không ngờ ngươi lại bám theo ta như oan hồn các đảng. Vâng, oan hồn các đảng đó chính là Phong Trung chi thần Nhiếp Phong. Lúc này thân thủ của anh ta đã hiện rõ ra trước mặt mọi người, chân đứng trên gió tay phe phẩy quạt phong thái ung dung. Ta cũng không ngờ được đã nhiều năm trôi qua như vậy mà ngươi trước sau vẫn không chịu thay đổi, vẫn cứ tà ác gian manh. Hê, cả đời này của ta chỉ duy nhất thay đổi có một lần, đó là chuyển thế người từ bạn thành kẻ địch của ta. Trước lời nói trách móc kiểu đàn bà của người bạn cũ Nhiếp Phong, Đoạn Lãng cũng đanh đá đáp trả không quên siết chặt bàn tay cầm Hỏa Lân kiếm. Ồ, thì ra là hai người bọn họ có quen biết nhau. Ông ta lại chính là Nhiếp Phong đã tuyệt tích giang hồ nhiều năm nay ư? Hoài không là lớp hậu bối giờ đây bỗng dưng đứng trước mặt anh ta là huyền thoại võ lâm vang bóng một thời thì chỉ biết trơ mắt nhìn. Ta thật tình không hiểu nổi là tại sao hai chúng ta lại trở nên ở thế đối lập như thế này. Thấy Nhiếp Phong hỏi chuyện ngây ngô, Đoạn Lãng lập tức trả lời. Ngươi không hiểu à? Vậy thì để ta đây nói cho ngươi hiểu. Đó là bởi vì hai chúng ta khác nhau hoàn toàn, thủy hỏa thì chắc chắn bất dung. Ta muốn người người trong giang hồ phải biết rằng họ Đoạn nhà ta không dễ bị người khác ăn hiếp. Ta muốn Đoạn gia lại một lần nữa danh chấn chốn giang hồ. Ta tin rằng tất cả những ai mang họ Đoạn họ đều ủng hộ ta, tin tưởng vào ta. Vừa lớn giọng, Đoạn Lãng vừa giơ cao thần binh trấn danh nhà họ Đoạn là Hỏa Lân kiếm lên cao. Nghe Đoạn Lãng kiến giải, Nhiếp Phong cũng phải hãn hán lời. Sau giây phút trầm tư, anh ta gấp cây quạt giấy lại rồi thỏ thẻ buông lời khuyên răn. Muốn chấn hưng Đoạn gia thì có rất nhiều cách. Ta thật không hiểu tại sao ngươi lại đi chọn cách sai lầm nhất như đi vào lòng đất thế này. Đây chính là chỗ bất đồng tính cách của hai ta nên thực ra chẳng có gì để phải nói nhiều. Những lời mà Nhiếp Phong nói khiến Đoạn Lãng ngứa tai, không muốn giải thích nhiều mà dùng hành động để thị phạm. Mũi kiếm của Đoạn Lãng lập tức chĩa ra thổ kình cùng với lửa của huyết hỏa tà canh lần nữa phóng tới chỗ Nhiếp Phong. Dùng khí ngự hỏa, hỏa khí tương dung, đó là tầng cao hơn của đoạn mạch kiếm khí ư? Thật đáng tiếc, khí như người cường liệt có thừa mà lại bất thân. Lời nói chưa dứt, bóng ảnh chưa tan, kiếm khí của Đoạn Lãng phóng tới chỉ là đánh vào hư không khiến Đoạn Lãng hốt hoảng giật nảy mình. Hai ta thật sự phải giao đấu sao? Đoạn Lãng giật mình nhìn lên thì đã thấy Nhiếp Phong bay lên cao từ bao giờ. Không sai, ta rất muốn xem 12 năm qua ngươi đã tiến bộ tới đâu rồi. Dù biết Nhiếp Phong rất đáng gờm nhưng Đoạn Lãng cũng muốn nhân dịp này test trình độ của đối thủ. Khí của ông ta cường liệt quá, dường như chỗ nào cũng có. Gió mà Nhiếp Phong tạo ra khiến Hoài không vô cùng kinh ngạc, vì từ khi rời tổ đến giờ anh ta chưa từng gặp một người nào có tu vị cao thâm đến cấp độ thần như thế. Cả Nhiếp Phong cũng mò tới tận đây, không lẽ cũng là vì cao thủ trong Tư Quá Lao sao? Người trong lao thật sự là Bộ Kinh Vân sao? Khí mà Nhiếp Phong tỏa ra khiến cho gió lớn nổi lên khắp thánh địa của Ma Đà Lan Nhược. Đám khỉ ở Tư Quá Lao cũng vì luồng khí bá đạo này ảnh hưởng mà hoảng sợ chạy nhảy tùm lum. Người đang tự giam mình trong Tư Quá Lao dĩ nhiên cũng sẽ cảm nhận được luồng khí này. Không những cảm nhận được mà nó còn thôi động ông ta làm những việc mà 12 năm nay không còn làm. Tới rồi, người đàn ông này bỗng vươn mình đứng dậy. Ông ta muốn vượt ngục sao? Đường ta đi cũng sắp đến chỗ tận cùng rồi. Mau đi, nếu không sẽ không còn kịp nữa. Nhớ lại khi xưa Tà Hoàng lúc đó đã từng nói, ma đạo là một trong những cảnh giới hoàn mỹ tối cao nhất. Năm ấy Nhiếp Phong vì phải cứu Trung Nguyên thoát khỏi kiếp nạn xâm phạm của Đông Doanh mà đã tình nguyện nhập thân vào ma đạo. Dấn thân vào ma đạo, Nhiếp Phong lúc đó từ công lực, võ công đến tính cách hành xử đều như một người hoàn toàn khác. Cũng may vào giây phút định mệnh đã được Bộ Kinh Vân liều thân trợ giúp mà thoát được khỏi ma đạo. Nhưng giờ đây một người đã thắng được tâm ma như anh ta thì tu vị có hơn được lúc nhập ma hay không? Có mạnh hơn được ma giới? 12 năm trôi nhanh như một giấc mơ chưa? Giờ đây hai cố nhân là Đoạn Lãng và Nhiếp Phong lại một lần nữa rơi vào thế phải tái quyết đấu. Hoài không may mắn được đích mục sở thị hai huyền thoại võ lâm cộng thêm khí thế bức người mà cả hai tạo ra thì trong lòng dâng lên một cảm giác sôi sục cuồn cuộn. Hoài không đã nghe kể không ít về Nhiếp Phong, trong đầu anh ta nghĩ rằng Nhiếp Phong sẽ là một con người cường giả với khí thế nhiếp người. Nhưng giờ đây khi đứng cách idol chưa đầy 10 trượng thì cảm giác lại hoàn toàn khác với suy nghĩ đó, vì thần thái và khí độ của Nhiếp Phong làm cho anh ta có cảm giác thân thiết chứ không phải là kinh sợ. Hai đại cao thủ cứ đứng gườm gườm gừ gừ như vậy không biết đã bao lâu. Nói đến quyết chiến của tuyệt thế cao thủ thì thắng thua đôi khi chỉ xảy ra trong một chiêu, vì thế trước khi ra tay cả hai bên đều phải tỉ mỉ xem xét nhằm tìm ra chỗ yếu của đối thủ. Chỗ yếu này có thể là tâm lý, thể chất trên cơ thể, mà cũng có thể là chỗ chưa hoàn thiện của chiêu thức. Nhưng sự tĩnh lặng này đã bị phá vỡ khi kiếm trong tay của Đoạn Lãng lúc này đã không còn nằm yên mà từ từ được giơ lên. Mũi kiếm lúc này đã chĩa thẳng vào người của Nhiếp Phong. Tà kiếm như tên đã lên nỏ dây căng đầy đủ. Chủ nhân của nó là Đoạn Lãng, dường như đã tìm ra điểm có thể quyết thắng rồi chăng?
Đoạn Lãng hai mắt trợn ngược, anh ta chắc chắn sắp xuất chiêu, nhưng ngay lúc này gió lớn bỗng nhiên nổi lên khiến cho thần trí của Đoạn Lãng nhất thời không thể tập trung toàn tâm toàn ý. Tiểu đình nơi Đoạn Lãng đứng rung rinh dữ dội, mái ngói rơi rớt lá chã, cây cối xung quanh hiện trường lúc này cũng dần không chịu được áp lực gãy đổ đứt đoạn rồi bị gió cuốn đi. Hoài không chứng kiến cảnh tượng bá đạo dị thường ấy cũng không khỏi kinh ngạc muôn phần. Trong chốc lát cuồng phong đã chụp lấy không gian xung quanh trong khoảng bán kính 10 trượng, tất cả lúc này chỉ còn là một màu chết chóc mờ ảo không rõ là ngày hay đêm. Hoài không thổ kình gồng người cố gắng không để bị gió cuốn đi. Nhìn lại thì Nhiếp Phong lúc này thân ảnh của anh ta từ từ mờ nhạt dần đi như đang tan biến vào hư không, nhưng mờ nhạt ở đây không có nghĩa là hóa vàng thành tro cốt mà là hòa vào trong gió. Cảnh tượng lúc này khiến cho Đoạn Lãng không thể khẳng định mình trong một chiêu có thể đánh bại được Nhiếp Phong nên không hề khinh cử vọng động. Gió càng lúc càng lớn hơn, từng cơn kình phong như trêu ghẹo quét qua quét lại trước mặt của Đoạn Lãng. Bỗng đột nhiên gió ngừng lại đột ngột, không gian đang hỗn loạn đột nhiên rơi vào sự yên lặng như cõi vĩnh hằng chứa đầy sự chết chóc. Gương mặt tự tin đi kèm sự kiêu ngạo bất quần của Đoạn Lãng lúc này bị thay bằng những nét hoang mang cực độ, mồ hôi tứa ra đầy trên mặt của y, còn Hoài không chỉ đứng yên như phỗng miệng há hốc ra vì kinh ngạc. Sự yên lặng này như mọi vật đều đã bị diệt vong, nhưng khoảnh khắc này rồi cũng trôi qua, những vật bị cuốn lên lưng chừng không lúc này đồng loạt rơi xuống. Vạn vật đột nhiên đồng loạt rơi xuống như mưa sa làm cho Đoạn Lãng và Hoài không như bừng tỉnh sau cơn mộng mị. Bóng dáng của Nhiếp Phong lúc này cũng đã biến mất trong màn mưa đồ vật đang trút xuống. Đoạn Lãng vẫn chưa phát chiêu, anh ta đã không có đủ sự tự tin nên không dám phát chiêu. Cũng phải thôi, vì khi nãy lúc thời khắc mà Đoạn Lãng dự định phát chiêu thì Nhiếp Phong đã hóa thành vô số đạo ảnh hòa vào trong làn gió vây lấy Đoạn Lãng. Trong thời khắc đó chỉ cần Đoạn Lãng khinh cử vọng động thì những đường đao vô hình đó ắt sẽ phân thây anh ta ra thành vạn mảnh. Lúc này Đoạn Lãng mặt mày tái nhợt đầm đìa mồ hôi. Kết quả của cuộc đấu này đã được viết vẽ chi tiết trên gương mặt của anh ta rồi. Ôi sao chủ công lại đứng ngây đơ đờ đẫn ra đó vậy nhỉ? Nhìn thấy thái độ của Đoạn Lãng, Nam Mạn Gia Cát cũng không khỏi thắc mắc. Dù chưa cần giao đấu nhưng thắng thua đã rõ ràng rồi. Thấy chuyện vui đã hết, Hoài không liền triển thân đi tìm Nhất Yêu. Hoài không, đồ đệ yêu, Tăng Nghi đồng minh cũng là nhờ được hai người tận lực giúp sức nên mới không bị rơi vào tay của người ngoài. Bây giờ ta sẽ y như lời hứa đưa hai người đi gặp vị tiền bối trong Tư Quá Lao. Lúc này Hoài không đã gặp lại được hai người Long Nhi và Nhất Yêu. Long Nhi đã hồi khí nên đi lại bình thường, không còn phải nhờ Nhất Yêu bế nữa. Trong lúc đi cùng Nhất Yêu đến Tư Quá Lao, Hoài không cảm nhận được cũng có người đang đi theo bọn họ. Nhiếp Phong tiền bối cũng vì là người ở trong lao này mà tìm tới đây. Đến trước cửa ngục, Nhất Yêu liền quỳ xuống đầy kính trọng. Tiền bối, tôi có đưa hai người bằng hữu đến đây để gặp ông. Người trong lao chỉ lên một tiếng rồi vung tay đánh vỡ ổ khóa cửa ngục. Cánh cửa phong bế sau 12 năm lúc này mới được lần đầu mở ra, liền phát ra một tiếng động lớn. To be continued.